bridge pose and a basic abdominal curl to start with. Chúng ta sẽ bắt đầu với phần khởi động và chúng ta sẽ có động tác cây cầu cũng như là động tác gập bụng cơ bản. The focus is to warm up the joints in your spine. So you're going to roll up into bridge and roll back down, roll into the abdominal curl and roll back down. Mục đích của cái bài khởi động này là mình cần cho cái khớp, cái cột sống của mình nó được linh hoạt. Chính vì thế mà chúng ta sẽ cuộn các cái đốt sống của mình nâng dần cao lên tư thế cây cầu, và cũng tương tự khi mình làm động tác gập bụng mình cũng cuộn dần các cái đốt sống. 5 repetitions of each and 3 times. Mỗi động tác làm 5 lần và lặp lại 3. So let's begin. Chúng ta bắt đầu. Arms down next to your body, eyes to the ceiling. Hai tay đặt ở dưới thảm, dọc thân người và mắt nhìn lên trần. Bring your feet close to your hips. Đưa hai bàn chân của mình gần về phía hông. And then roll up into bridge pose. Và nâng dần cột sống của mình lên, nâng hông lên. And roll back down. Và cuộn dần cột sống của mình hạ xuống. And do that again, rolling up. Lặp lại. And rolling back down. And it doesn't matter when you breathe, it just matters that you breathe slowly and consistently. Cái việc hơi thở ở đây thì không quá quan trọng là lúc nào mình thở ra hay là hít vào, mà quan trọng nhất là mình giữ được cái nhịp độ của hơi thở nó đều đặn. And last bridge here. Lần cuối. And keep your hips down. This time lift your head and shoulders up. Lần này mình sẽ để lưng hạ xuống này, và mình nâng cái phần đầu và vai của mình lên và hai tay lên. And then roll back down. Và hạ xuống. And if that's too hard, you can hold the back of your legs and use your legs to help you roll up. Nếu mà bạn cảm thấy khó khăn để nâng cái phần vai và đầu của mình lên thì hãy bám hai tay phía đùi phía dưới. Again, roll up. And lower down. And roll up. And roll down. Keep your tailbone on the ground. Giữ cho phần xương hông của mình ở dưới sàn. And then bring your hands down and go back into bridge pose. Và bây giờ mình lại hạ tay xuống thảm và nâng người lên cây cầu. Roll it up. And try to go bone by bone as you roll back down. Mình sẽ cố gắng mỗi lần nâng lên và hạ xuống đấy sẽ lần lượt đi theo từng cái đốt sống ở trên cột sống. Going up and going down. And 5 here. The purpose is not to do a back bend, so keep your tail tucked under at the top of the movement. Mục đích của động tác cây cầu không phải là để uốn lưng, mà quan trọng nhất là mình nâng cái hông của mình lên cao. And last one, rolling down, hips stay down, and now head and shoulders lift up. Bây giờ mình tiếp tục với động tác gập bụng. And roll down. Just warming up your spine, so you don't have to hold any movements yet. Ở đây mình chỉ đang khởi động cuộc sống thôi, mình không cần phải giữ động tác gì cả. And 2 more here. 2 lần nữa. When you lift your head and shoulders up, keep your eyes down to your belly, not eyes to the ceiling. Khi mình nâng cái phần vai và đầu lên ấy, thì mắt sẽ nhìn về phía bụng dưới chứ không phải nhìn lên trần. Now, keep your legs bent, but move your feet a little away from your hips. Bây giờ đưa hai chân xa hơn một chút về phía vòng lại. And we come to a basic roll-up position to sit. Và bây giờ mình sẽ làm động tác cuộn người lên. So you can use your hands on your legs to help you. Bạn Pull có on thể your sử dụng legs tay all the way up to sit. bám vào đùi để có thể ngồi lên. And then cross your legs. Bắt chéo chân. And a simple stretch forward, stretch your spine. Kéo giãn về phía trước, hạ người xuống. Relax the neck and the top of your shoulders by making your head very heavy. Bạn giữ cho cái gáy cũng như vai của mình thả lỏng. And then you come back to sit. Trở về tư thế ngồi. And a simple side bend. Take your left hand to the left side, reach your right arm up. And then lean to the Mình side. sẽ nghiêng người sang hai bên. And take a few slow deep breaths here. Giữ một vài hơi thở sâu ở đây. And the purpose is to stretch the side abdominal muscles because we're going to be using those. Mục đích ở đây là mình muốn làm khởi động một chút ở cái phần cơ bụng ở bên cạnh hai hông ấy. And then come to the other side. Và mình chuyển bên Right hand down, left hand up. tay
phải xuống, tay trái lên. And feel the stretch down the side of your waist between your ribs and your hips. And that is your side core muscles. Và cảm nhận cái sự kéo giãn ở bên sườn và hông của bên trái của mình. Và đây chính là cái phần cơ dọc ở hai bên hông của mình. And then come back up to the center. Okay, so it's a simple warm-up because the movements in the core work are quite compact. We mostly just need to warm up your spine. Thế là chúng ta đã xong cái phần khởi động cho bài tập cơ lõi. Thực ra thì cái bài tập cơ lõi mình sẽ sử dụng khá là nhiều các vùng cơ tập trung ở đây, nên là cái khởi động mình chỉ cần tập trung vào cái nhóm cơ ở đây thôi. So the first two movements are going to be facing the mat. You'll do an elbow plank for 60 seconds and then we move into push-ups. Hai cái động tác đầu tiên thì chúng ta sẽ cúi xuống, tức là mặt cúi xuống nhìn thấy thẳng, những người sấp xuống thì chúng ta sẽ làm động tác plank ở trên khuỷu tay, sau đó là chuyển sang chống đẩy. So for level 1, you will do plank on your forearms and also on your knees. And we're focusing on having a good position through your pelvis, ribcage and spine. Với level 1 của các bạn, tức là ở mức độ cơ bản ấy, động tác ở mức độ cơ bản thì chúng ta sẽ để cho cái phần cẳng tay này đặt ở dưới sàn và cái khuỷu chân đầu gối của mình sẽ ở dưới sàn, và chúng ta sẽ tập trung vào việc làm sao cho cái phần cơ bụng và ngực này ở cái khúc này của cơ thể nó làm đúng. And then when we move into push-ups, we're doing sets of 10, and the focus is to keep that same shape through your pelvis and spine when you're doing your push-ups. So there's no waving or movement or collapsing of your spine. Và cũng tương tự khi chúng ta chuyển sang động tác chống đẩy push-up ấy, thì chúng ta cũng sẽ tập trung vào để làm sao giữ cho cái phần giữa của cơ thể này nó được thẳng, và mình không, khi mình chuyển động và chống đẩy mình sẽ không bị những cái lỗi như là mình bị sệ phần bụng xuống này, hoặc là mình bị đu đưa người trong lúc mà mình làm động tác đấy. Okay, let's begin. Chúng ta bắt đầu. Now make sure that you have enough space between your elbows and your knees so that you can make a long line through your spine. Don't have your butt up in the air. Bạn hãy chú ý là cái khoảng cách giữa khuỷu tay và đầu gối nó đủ rộng để người mình có thể thành một cái đường thẳng dài một chút, để làm sao cái hông của mình nó không bị đẩy lên cao quá, nhổ lên cao quá. Have your elbows right underneath your shoulders. Khuỷu tay ngay ở dưới vai. But your knees are not underneath your hips. They're way behind. Nhưng mà đầu gối thì không phải ở dưới hông đâu, mà ở đằng sau hông rất nhiều. The position should just be like a full plank, but with your knees down to the ground. So you should be able to lift your knees off the ground and find a full plank position, and then you know your knees are in the right place. Cái tư thế này thì nó sẽ tương tự như là việc chúng ta có thể lên động tác plank và có thể hạ cái đầu gối xuống thôi. Now keep that same position, but place your hands down where your elbows were. You come up onto plank with your hands and you'll be in the right position. Bây giờ chúng ta giữ nguyên như vậy và mình đặt hai tay vào đúng vị trí cái khuỷu tay lúc nãy, và mình đẩy người lên cao hơn ở vị trí để chúng ta chuẩn bị cho động tác ở chống đẩy. Tuck your tail, Cuộn xương cụt lại, squeeze your butt and squeeze your belly. siết cái phần mông và siết phần cơ bụng lại. And then you lower down as far as you can. We're trying for halfway. Và bạn có thể hạ người xuống càng thấp càng theo cái mức độ có thể của mình, nhưng mà ở đây thì chúng ta chỉ cần xuống đến một nửa đường là được. But if you can't go halfway, go to where you can control the movement for 10 repetitions. Và nếu bạn không xuống được đến một nửa được thì bạn cũng có thể chỉ cần xuống một chút để miễn sao ở cái mức độ của mình vẫn có thể kiểm soát được cái tư thế của mình cho nó đúng. Lowering down, Hạ xuống and then lifting up. rồi đẩy lên. That's one. Đấy là một. And two. Hai. Lower down as far as you can with control. Hạ càng thấp xuống có thể theo cái khả năng của bạn, mà trong lúc đấy bạn vẫn có thể kiểm soát được tư thế. Keep your belly and your butt muscles tight. Squeeze them both into the center.
siết cái phần cơ bụng và cơ mông của mình và giữ cho chúng giúp về cái phần cột sống quan trọng trong cơ thể. Lower down Hạ người xuống, and push up for 1. đẩy lên, Lower, push up 2. Lower, push up 3. Lower, push up 4. Keep your neck long, push up 5. giữ cho cổ của mình thẳng, Looking straight down to the mat for 6. nhìn thẳng xuống dưới thẳng. Keep your legs working. It's not just about your arms. Và mình vẫn phải vận động cả cái phần cơ ở dưới chân, chứ không phải chỉ có mỗi hai tay đâu. Last one. And 10. 10 lần. And then you can sit back and just shake your hands for a moment. Và mình lắc tay một chút cho tay thư giãn được cổ tay. And then we'll do another set. Và mình làm set nữa. Make sure that you use these muscles here and these muscles here. So it is arm work, but it should be a full body movement. Hãy đảm bảo là khi bạn làm động tác này ấy, thì cái phần cơ bụng và cơ mông của mình cũng được siết lại. Bởi vì đây không phải động tác chỉ có dùng tay không, mà đây là động tác dùng cả người. Okay, second set. Set thứ hai. Find a good plank position first. Tìm một vị trí plank tốt cho bản thân mình đã. And then your whole torso should lower down at the same time. Và toàn bộ phần thân trên của mình sẽ hạ xuống cùng một lúc. Lower it for 1. 2. 3. 4. 5. 6. Keeping your abdominal muscles strong. Nếu cho cơ bụng của mình siết lại. And 9. And 10. Good. Okay, next. After push-ups, we have back extensions. You lay on your belly with your feet on the mat. Sau động tác push up là chúng ta sẽ làm động tác back extension, tức là duỗi lưng. Thì chúng ta nằm sấp xuống. Bring your arms down next to your body. Đưa hai tay của mình xuôi dọc theo thân. And for back extensions, you'll keep your lower body on the mat. That means don't lift your legs up. Với động tác này thì toàn bộ cái phần chân nó sẽ ở dưới thảm. Tuck your pelvis Cuộn xương cụt. and squeeze your butt and squeeze your belly. Siết mông vào bụng. And then we lift up Và mình nâng thân trên lên and then lower down. và hạ xuống. As you lift up, lift your arms, lift your chest, and lift your head and lower. Khi mình nâng thân trên lên, mình nâng cả hai cái vai và tay lên khỏi mặt thảm. Lift for 4 and lower. Lift for 5. We're doing 10. Chúng ta làm được là 6. Lift as high as you can, but from your back muscles. 7. Mình nhấc thân lên càng cao càng tốt theo khả năng sử dụng cái phần cơ lưng. 9. And 10. And then lower down. Just take a couple of breaths. Nghỉ một chút ở đây Then we do the same thing. và chúng ta làm lại. So another 10. Make sure when you lift your head, you're not lifting from your neck and pushing your chin forward. Your eyes stay down to the mat as you lift your head up and down. Nhớ là khi các bạn nâng người lên ấy, thì nâng cả cái phần thân trên lên, cái cổ của mình không gập mà giữ cho cái cổ của mình vẫn dài, mắt nhìn thẳng xuống dưới thảm. Okay, second set. Set thứ hai. Lifting up and lower. As you lift your chest, lift your arms as high as you can. Khi bạn nâng cái ngực của mình lên khỏi thảm thì cũng nhấc tay của mình cao nhất có thể. Lift for 4. Lift for 5. And 6. And 7. And 8. 2 more. Tuck your tail as you lift. Hai lần nữa chúng ta sẽ cuộn xương cụt khi mà nhấc người lên. And rest for a minute here. Nghỉ một chút ở đây. And you should feel this in your lower back and your upper back. The lower back muscles are the back part of your core. Các bạn sẽ cảm thấy cái phần cơ ở lưng trên cũng như là phần lưng ở thắt lưng ấy, cơ ở thắt lưng nó cũng sẽ cảm thấy nóng lên. However, don't let your tail lift up because that will overwork these muscles. Make sure that you squeeze your butt tight. Và nhớ là khi mình nâng người lên như thế thì cũng phải siết cái phần mông và đừng để cho mông của mình bị nổ lên, và mình sẽ phải siết cái phần
Cơ mông ở đây và nội dung ngủ lại. Okay, last set. Set cuối cùng. Lifting up and lower. As you lift up, squeeze your shoulder blades together. Khi mình nâng người lên thì nhớ là ép sát hai cái bả vai về phía nhau. And lift for 4 and lower. Feel the back of your body working. Cảm nhận toàn bộ cái phần mặt sau của thân mình đang được hoạt động. Lift for 7. Make sure that your legs are heavy and pushing into the ground. Đảm bảo là hai chân của mình không nhấc lên khỏi thảm. And last one, lift and squeeze. And then lower down. Okay, next movement. Come onto your back. Động tác tiếp theo chúng ta sẽ ngửa. And we do the basic roll up just like you did in the warm up. Chúng ta sẽ làm động tác roll up basic, tức là cũng cuộn người lên giống như là lúc mình làm khởi động. This movement looks easy, but it's often quite hard at first, so you use your hands on the back of your legs and you can use a little bit of momentum to start with. Động tác này trông thì đơn giản nhưng mà thực ra cũng có thể có khó khăn với nhiều người, nên bạn có thể sử dụng tay của mình để hỗ trợ mình sau, hoặc là mình có thể dùng quán tính người để nhắc lên một chút. Feet away from your body Giữ hai chân cách xa người một chút and flex your feet. và gập hai cái cổ chân lên. And then use your hands on your legs to pull you Và up. dùng hai cái tay kéo mình lên một chút. Come all the way up to sit and then roll back down. Rồi cuộn người trở lại nằm xuống. And we'll do this 10 times. Mình làm 10 lần như vậy. Chin to chest, roll all the way up and sit up tall, head to the ceiling. Khi mình cuộn người lên ấy, thì cái cằm của mình sẽ cụp xuống. And try to push your lower back in at the top. Good. This is number 4. Rolling through your spine, kind up straight, and then roll back down and lay down straight. Mình sẽ cuộn dần người lên và khi cuộn thì lên đến tư thế ngồi mình giữ cho cái lưng của mình thẳng. And you've got 3 more here. Squeeze your belly as you come up, keeping your abdominal muscles tight. Giữ cho toàn bộ cái phần cơ bụng của mình siết chặt khi mình nâng người lên. And as you roll down, push your lower back into the mat. Khi mình hạ xuống thì để cho cái phần bụng dưới của mình Last one mình hạ here. xuống. Okay, now bring your feet underneath your knees and we'll come into single leg stretch. Bây giờ đưa hai chân sát về phía hông. Chúng ta sẽ làm một các single stretch. We're doing 3 sets of 10 repetitions, and 10 repetitions is 1 leg, 2 leg equals 1. So right left is 1. Và chúng ta sẽ làm 3 set, mỗi set 10 lần và mỗi một lần tương ứng với cả là một lên chân và đổi chân. For level 1, you would use your hands underneath your pelvis to stabilize. Don't put them underneath your sacrum. You put your thumbs right down close to where you sit on your butt. Chúng ta có thể sử dụng hai cái bàn tay sát xuống dưới này, đặt ở bên dưới mông, nhưng mà cũng đừng để cho hai tay ở cái phần thắt lưng mà phải xa xuống bên dưới nơi mà bạn có thể cảm nhận được cái xương ngồi của mình đang đè lên tay. So your arms should be fairly straight. Và hai tay của mình khá là thẳng đặt ở bên dưới. Legs come into tabletop position with your knee on top of your hip. Đưa hai chân lên. Bring your legs to tabletop position, which is your knees on top of your hips. Đưa hai chân lên tư thế chân của cái bàn và cái đầu gối thẳng ngay ở bên trên hông. Now it's important here to push your lower back into the mat, especially as you straighten one leg. Don't let the lower back lift away from the mat. That will cause pain problems and it doesn't work your abdominal muscles, so then you're doing the exercise for no reason. Đặc biệt chú ý ở đây là các bạn phải giữ cho cái phần thắt lưng của mình hướng về phía thảm để không bị cho cái thắt lưng của mình nó cong lên như thế này. Khi mình cong lên như thế này ấy, thì nó sẽ rất là không tốt cho phần lưng của mình. Đặc biệt là khi mình phải làm động tác duỗi thẳng chân ra, nó có xu hướng sẽ làm cho cái phần lưng ở bên dưới nó cong lên như vậy, nhưng mà chúng ta phải đẩy nó xuống. Alright, lift your head and shoulders up. Nâng cổ và vai lên.
If it gets too much on your neck, it means that you're using your neck muscles too much and not using your abdominal muscles enough. So squeeze tight through your belly, push your lower back down, and if it gets too painful for your neck, then you can put your head down and continue with the leg position. Nếu như bạn cảm thấy cái phần cơ ở cổ của mình nó đang bị rất là cứng và nó rất là phải làm việc nhiều ở cổ, thì tức là bạn đang không sử dụng cái phần cơ bụng nhiều. Chúng ta sẽ muốn sử dụng cái phần siết cơ bụng và cơ bụng phải làm việc nhiều. Và nếu như bạn cảm thấy nó hơi nặng với mình, bạn không thể sử dụng cái phần cơ bụng để nhấc người lên mà cứ bị cái cổ của mình nhấc lên nhiều quá và nó mỏi cổ quá, thì lúc đấy bạn có thể hạ cái phần cổ của mình và đầu của mình xuống và vẫn tiếp tục làm động tác dưới tư thế là hạ đầu xuống nhé. Okay, we begin. Right leg straight Chân phải thẳng to the center. rồi về giữa, Left leg straight chân trái thẳng and center. về giữa. Squeeze your belly, squeeze your butt together. Siết mông và siết bụng cùng một lúc. Good. 3 and 3, 4, Mỗi một nhịp đếm là phải cùng cả hai chân. 5 and 5. So just keeping your leg high for level 1, and we make the leg lower once you are strong enough. Ở cái level 1 này thì chúng ta giữ cho chân của mình đá cao lên. Khi nào mà mình khỏe hơn thì mình có thể hạ dần chân xuống. 2 more each leg. Last one. Lần cuối. And then bring your knees into your chest and hold. Đưa đầu gối về phía ngực, hạ người xuống. So now we'll do 2 more sets just like that, 10 each leg. Chúng ta vừa xong một set và chúng ta sẽ làm 2 set như vậy. Make sure that you don't hurt your neck. If you need to put your head down, but keep the legs going and keep working from the abdominal muscles. Và giữ cho chúng ta luôn luôn kích hoạt cái cơ bụng làm việc và giữ cho cái phần cổ của mình nó không bị căng cứng quá. Nếu như mà căng cứng quá thì mình có thể hạ phần vai xuống. When you lift up, you're trying to lift up all the way off your shoulder blades. If you're down on your shoulder blades, that's usually where you get pain in your neck because you're using the wrong muscles. Nếu như các bạn thấy mình khi mà lên tư thế mà chỉ có mỗi cái cổ góc lên thôi, nhưng cái xương bả vai nó vẫn nằm dưới thẳng, thì tức là lúc đấy bạn đang khá là yếu ở bụng và bạn đang phải sử dụng cơ cổ. Lúc đấy nó sẽ rất là mỏi cho cơ cổ. Và chúng ta chú ý là động tác này khi mình nhấc người lên là nhấc hoàn toàn cái bả vai khỏi thẳng. Okay, hands in position, legs in Đó position. là vị trí. Set number 2. Set 2. Right leg straight, Chân center, phải, left leg straight, chân trái, and center. Right leg 2, left leg 2, right leg 3, left leg 3, right leg 4, left leg 4. Keep breathing slowly. giữ cho hơi thở của mình được đều. And 6. Make sure you don't hold your breath because it will make it feel much harder than it needs to be. Và cố gắng là đừng nín hơi thở. Khi mình nín hơi thở, nó sẽ làm cho động tác càng khó hơn. Last one each side. Lần cuối. And then bring your knees into your chest and lower your head Đưa down. chân về ngực và hạ xuống. Let your head go down all the way to the mat and heavy so that you relax your neck muscles. Khi mình thư giãn thì mình sẽ thả lỏng toàn bộ phần đầu, cổ và vai. So you'll take rest in between each set. Don't rest for too long though because we do want the muscle to burn and get tired. That's where it gets strong. If you take too much rest, it doesn't happen. Hãy nhớ là đừng giữ cho cái phần nghỉ ngơi của chúng ta dài quá, bởi vì mình muốn cho cái phần cơ mình đang làm việc ở phần cơ bụng ấy nó phải được nóng và ấm và phải mỏi. Nếu như bạn nghỉ lâu quá thì nó sẽ mất tác dụng. Okay, hands in position, set 3. Tiếp tục vào vị trí. Set 3. Legs up, head and shoulders up, right leg 1, Chân phải về left leg giữa, up, chân trái rồi về giữa. right leg 2, left leg 2, right leg 3, left leg 3. Keep your head up but your eyes down. Giữ cho đầu của mình nhấc lên nhưng mà mắt thì nhìn xuống. And Mình 6, sẽ quan sát được cái phần cơ bụng dưới của mình. 7, and 8, 9. Last one, 10 more. And bring your knees into your chest. Rồi hạ xuống thư giãn. Okay, the next exercise is called a crisscross. Động tác tiếp theo là crisscross. And for level 1, you'll bring your feet down to the mat. Và ở level của các bạn, level đầu tiên thì chúng
ta để hai chân chạm sàn. Again, it's an easy looking movement but quite tough to do properly. It's easy to do wrong. Động tác này thực ra cũng trông thì có vẻ là đơn giản và dễ, nhưng để làm đúng nó thì không phải là đơn giản lắm đâu. So if you don't feel this next exercise in your side core muscles, you're doing it wrong. If you feel it in your chest, your neck or your shoulders, you're in the wrong position, and check your notes. Because we want to get into your waist and make your waist smaller, but you must do the exercise correctly. Và nếu như mà sau cái động tác này mà bạn không cảm thấy cái phần lườn eo và cơ ở hai bên bụng của mình nó nóng lên, mà lại cảm thấy là ngực hoặc cổ hoặc vai của mình mỏi, thì tức là bạn đang làm nó sai. Thì hãy đọc lại cái phần hướng dẫn về động tác này trên phần mềm của TrueBody, và để đảm bảo là mình tập thì phải đúng, bởi vì nếu mà mình tập không đúng thì nó sẽ không vào cái nhóm cơ mình muốn, và bạn sẽ không có được vòng eo nhỏ hơn. Okay, so lift up into your basic abdominal curl. Nhấc người lên giống như tư thế cuộn người tập bụng cơ bản. Get off your shoulder blades and then don't go back down onto them. So you shouldn't be going from shoulder blade to shoulder blade. You lift up and then twist and twist. Think of bringing one elbow to the opposite thigh. Ở cái động tác này thì chúng ta sẽ nhấc toàn bộ cái phần bả vai lên khỏi mặt thảm, và mình sẽ không phải là nghiêng người giống như là bả vai bên phải hay bả vai bên trái trong thảm đâu, mà toàn bộ cái phần bả vai nhấc lên khỏi thảm. Lúc đấy mình sẽ cảm giác như là chỉ đưa cái khuỷu tay lên chạm vào cái đùi bên còn lại thôi. Okay, lifting up. Rồi bên Feet stay on the ground. chân vẫn chạm vào dưới thảm. Bring your right arm over towards your left leg. Đưa chân phải hướng về phía chân trái, tay phải hướng về chân trái. And then left arm towards your right leg. And that's one. Đấy là một. Right and left, two. Stay up at the center, twist through. Giữ cho người của mình vẫn rất là bên trên. 4, 5, 6, 7, 8, 9, last one, and 10, and lower down. Now, if that is too much to stay up at the center between each side, then you can bring your upper body down in between. Nếu như mà toàn bộ thời gian mình tập cái cái vai của mình nhấc lên như thế nó cảm thấy nặng quá, thì đôi lúc mình cũng có thể hạ cái phần thân trên của mình xuống để mình chút cũng được. Again, don't rest for too long when you're laying down, but we'll do an easier set now where you bring your head down to the mat in between each repetition. Nhưng mà cũng đừng để cho mình nghỉ quá lâu. Và bây giờ chúng ta sẽ làm tương tự, nhưng mà sẽ ở cái phiên bản dễ hơn một chút nữa, đó là mình sẽ hạ thân người xuống và nghỉ giữa các lần. Okay, let's go. Rồi, Hands behind your head, lifting up. nâng người lên Okay, turn, turn, now lower down. và hạ. Lifting up, turn, Nâng lên, turn, quay, and lower rồi down. hạ. Number 3, lift up, turn, turn, lower down. Number 4, lift up, turn, turn, lower down. Number 5, try to move more from your rib cage than from your elbows. Mình sẽ giữ cho cái phương chuyển động nó chủ yếu đến từ cái lồng ngực chứ không phải là chỉ từ tay. Number 7, it takes a little bit longer to do it this way, but it's a good way to build strength. Ok. Number 7, Lần thứ 7. number 8, lift, turn, turn. Cách làm này thì nó sẽ tốn thời gian hơn một chút, nhưng mà sẽ giúp cho chúng ta xây dựng dần cái phần cơ bụng khỏe dần lên nếu như mà mình chưa quen với các động tác về cơ bụng. Last one, and lower. Take a couple of deep breaths. Khi chúng ta nghỉ ngơi thì mình tranh thủ hít thở sâu. Remember, each time that you twist, you're trying to lift up higher. Và hãy luôn nhớ là mỗi lần mình vặn người như vậy, mình sẽ phải nâng cao lên. You should feel a burn in the side of your waist. Và phải cảm giác như cái phần eo của mình đang nóng bừng lên. Okay, set 3. Set thứ 3. So this time we're going to stay up in between, but remember you can go down if you need to. Lần này chúng ta sẽ không hạ người xuống nữa,
Nhưng mà hãy nhớ là nếu bạn chưa đủ cái sức khỏe ở cơ như vậy thì chúng ta có thể hạ xuống nếu cần. Okay, right and left is 1. Right, left, 2, right, left, 3. Feel your shoulder blades off the mat. Nhấc bàn tay khỏi thẳng. 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Lower down. Okay, the next exercise is called a hollow body, and we're doing level 1 version, which is with your legs in a tabletop. Động tác tiếp theo có tên gọi là hollow body và chúng ta sẽ làm ở tư thế mà nhấc hai chân lên giống như là tư thế chân của cái bàn. It takes quite a long time to be able to get into the full hollow body position, maybe even a year or 2. So start with this and keep building the strength by lifting your shoulder blades higher and higher away from the mat. Để làm được động tác full hollow body thì cũng khá là khó và thông thường sẽ phải mất 1 năm đến 2 năm để các bạn xây dựng thể lực ở cái phần cơ bụng để có thể làm được động tác đến các hoàn chỉnh và đúng. Thế nên là chúng ta hãy bắt đầu với cái động tác này và mỗi lần thì chúng ta sẽ nhấc cái thân người của mình cao lên một chút nữa. So for this one we're going to do 3 sets. Rồi ạ. We're going to do 3 sets of 30-second holds. That means come into the position and then stay in it for 30 seconds without lowering down at all. Chúng ta sẽ làm động tác này 3 set, mỗi set giữ 30 giây, tức là mình nâng người lên và giữ hoàn toàn ở trong tư thế đấy trong 30 giây rồi mới xuống và làm lại đủ 3 set. Legs come into tabletop position. Đưa chân lên tư thế cây bàn. Up body comes into the basic abdominal curl. Cuộn người lên giống như là tư thế gập bụng cơ bản. And we begin. Và chúng ta giữ. Now, if this hurts your neck or your chest, then hold your legs and use a little bit of arm power to keep you lifted up off your shoulder blades. Chúng ta phải nâng toàn bộ cái bả vai lên khỏi mặt thẳng. Nếu mà bạn cảm thấy cái cơ ở vùng cổ ở vùng của mình nó đang bị gồng nhiều quá, bạn có thể dùng tay để đá vào phía lùi sau để có thể giữ người mình nâng cao lên một chút. And lower down. Rồi hạ xuống. Again, just take a couple of breaths, 10 seconds, maybe 20 seconds of rest, but keep the rest as low as possible. Và chúng ta phải nghỉ ngắn thôi, từ 10 và cùng lắm là 20 giây. Number 2. Set 2. Legs to tabletop, lifting up. Chúng ta nâng lên. Again, keep your eyes down to your belly, not up to the ceiling, otherwise your neck is in a difficult position. Và giữ cho cái cằm của mình chạm về ngực và mắt nhìn về phía bụng dưới, chứ đừng nhìn lên về phía trước hay là mặt trần. And pull your belly button in towards the center of your body. Và giúp cho cái phần cơ bụng của mình rút ngắn lại này, siết chặt lại và rút về phía cột sống. And lower down. Rồi hạ xuống. Each time you rest between exercises, breathe very slowly and let your abdominal muscles move with your breath. Mỗi lần mình nghỉ như thế này thì mình sẽ hoàn toàn thả lỏng cơ thể và để cho phần cơ bụng của mình được thả lỏng và nó nâng lên và hạ xuống đi theo hơi thở. Okay, set number 3, last one. Set cuối. Coming up. Now get used to using your belly muscles by feeling them get tighter. Hãy làm quen với việc cơ bụng của mình để kích hoạt và hoạt động và cảm nhận những cái vùng cơ bụng đấy của mình nó đang chặt lại. And it's easy to do that when you breathe out. You can squeeze them a little bit tighter each time. Và bạn có thể làm điều đó dễ hơn cùng với hơi thở ra. And lower down. Okay, the next position is leg lifts. Sorry. The next position is leg lifts. Leg Leg lifts. lifts.
double leg stretch. Động tác tiếp theo là double leg stretch. This one we just do 10 times, one set. Động tác này thì chúng ta chỉ làm một set gồm 10 lần. Again, your hands go down underneath your sit bones at the bottom of your pelvis. Và tương tự như động tác single leg stretch thì chúng ta cũng đặt tay ở bên dưới cái phần xương ngồi. Make sure that you're tucking your tail and pushing your lower back down into the mat the whole time. You don't want any space. Và chúng ta hãy đảm bảo điều quan trọng là cuộn cái phần xương cụt lại và đẩy cái phần thắt lưng dưới của mình ấy chạm xuống hướng về phía thảm, và mình giữ như vậy toàn bộ thời gian khi mình làm tư thế. Now, like the single leg stretch, you start in tabletop position. Tương tự động tác single leg stretch, mình đưa chân về tư thế và And like the single leg stretch, you can do this lifted in the abdominal curl or with your head on the ground. Và tương tự mình cũng có thể lựa chọn là nâng toàn bộ phần bả vai lên hay là hạ cái phần bả vai xuống khi mình làm. But either way, push down from your belly and your lower back. Lựa chọn như thế nào thì bạn cũng cần phải đảm bảo là mình đẩy cái phần thắt lưng của mình sát xuống dưới mặt thảm, không để cái lỗ hổng đấy. Okay, we begin. Bắt đầu. Legs flip away together Nâng thẳng and chân then come back to the center. rồi co lại. Good. Straight for 2 Thẳng chân and rồi center. co lại. Straight for 3 and center. Each time you push your legs away, squeeze your butt muscles tight. Mỗi lần mình đưa thẳng chân ra thì hãy siết mạnh cái phần mông của mình lại. Good. And just moving slowly. Di chuyển đều chậm. Legs come back to tabletop. They don't come all the way to your chest. Đưa chân thẳng về phía người mình, thẳng ở trên hông thôi chứ không co về phía đằng trước. And last one. Stay up. And then lower down. Bring your feet down to the mat. Hạ hai chân xuống. Next is leg lifts. Động tác tiếp theo là nâng chân, leg lift. Your hands stay in the same position to help you learn to stabilize your pelvis. Và tay của mình cũng vẫn giữ vị trí đặt ở bên dưới xương ngồi để ổn định phần hông của mình. Legs lift up towards the ceiling. Nâng hai chân lên hướng về phía trần. We're going to do 10 repetitions Và chúng ta sẽ làm 10 and 3 sets. và 3 set, mỗi set 10 lần. So keep your thumbs tucked underneath your butt and keep your lower back pushing into the mat as you lower your legs halfway down and then come back to the center. Động tác này chúng ta sẽ hạ dần chân xuống rồi lại nhấc chân lên, nhưng mà phải đảm bảo được một điều đó là cái xương cụt của bạn phải được cuộn lại, đẩy cái thắt lưng sát xuống dưới sàn và hai cái ngón cái của mình bám chặt xuống dưới mặt thảm. Let's go. Bắt đầu. Lower down and then lift. So just go down to halfway like a 45-degree angle. Come back to a 90-degree angle, not close to your chest. You're not swinging your legs at your chest. Your tail should never come off the mat. Và khi chúng ta đưa thì đưa chân xuống một nửa khoảng độ góc 45 độ thôi. Và khi nâng lên trở lại thì để ở góc 90 độ chứ không được đu người và đưa chân về phía trước. Go lower halfway down and lift back up. And squeeze your belly, squeeze your butt together as you move. Khi mình di chuyển thì phải siết cái phần cơ ở mông và bụng lại. And 2 more here. And bring your knees into your chest, but leave your hands where they are. Chúng ta nghỉ ngơi thì đọc cái đầu gối lại nhưng vẫn để tay ở dưới. It's important not to swing your legs. If you swing your legs, you'll be using different muscles, and that will make muscles strong that are already a little bit too strong. We want to shift the work to your abdominal muscles. That means you must move with control. Khi chúng ta làm động tác này thì chú ý là đừng đu cái chân của mình và nó đi theo quán tính của chân, mà ở đây chúng ta muốn sử dụng cơ bụng, chính vì thế mình sẽ phải làm động tác di chuyển chân một cách có kiểm soát. Legs up. Nâng chân lên. Second set. Set thứ hai. Lower down. Halfway and lift. And 2. And 3. Your pelvis should stay still. You're just moving your legs. Xương hông của mình gần như không thay đổi, giữ nguyên, chúng ta chỉ di chuyển thân chân thôi. 6.
As you bring your legs back to the center, exhale. Khi mình đưa chân trở về giữa, khi mình thở ra, That just usually helps you use the right muscles. mình thở như vậy thì nó cũng sẽ giúp cho chúng ta kích hoạt được cái nhóm Last cơ one. dễ hơn. Knees to chest. Rồi, mình nhìn lên tại đây. So you're not using your abdominal muscles until you're using your abdominal muscles. In many of these exercises, you need to make that happen. The shape or the exercise won't make it happen for you. You end up using the front of your hips too much and then they get tight. So you shouldn't feel it at the front of your hips so much. You want to feel it in the lower belly more. Bạn sẽ không tập được vào cơ bụng nếu như bạn không sử dụng cái cơ bụng trong các động tác tập bụng. Ở cái đây động tác này cũng vậy thôi, tức là nếu như các bạn làm các cái tư thế trông nó có vẻ đúng cái hình dáng của nó, nhưng nếu không sử dụng đúng cái phần cơ mình mong muốn ở cơ bụng thì tức là bạn đang không tác động đến cơ bụng. Ví dụ như ở động tác này thì chúng ta không muốn cảm thấy mỏi ở cái phần cơ ở phía trước mà không, mà chúng ta muốn cảm nhận được cái phần cơ ở bụng nó mỏi. Third set. Set thứ 3. Lower down and lift for 1. Lower with control. Hạ xuống nhưng mà vẫn phải có sự kiểm soát. Lower, lift 3. Lower, lift 4. Your lower back is not leaving the mat. You should feel it touching the mat the whole time. Bạn phải luôn cảm thấy cái thắt lưng, phần lưng ở thắt lưng của mình nó chạm thảm hoàn toàn. Không được phép nâng lên. Last 2. One more. 10. And then bring your knees to your chest. Không muốn kê là nghỉ hơn. Okay. The next exercise is tuck-ups. So you'll come to sit to start this one. Động tác tiếp theo được gọi là sit up và chúng ta sẽ ngồi dậy. Hands go behind your body. Have a big space between your hips and your hands. Đặt hai tay về phía sau và mình để cái khoảng cách khá rộng giữa hông và tay của mình. And if you want to make it a little bit harder, come onto your fingertips so that you're more light with your hands. Nếu bạn muốn động tác khó hơn một chút thì mình có thể nhóm các cái ngón tay để toàn bộ trọng lực nó sẽ rơi nhiều hơn về phía người của mình chứ không phải vào tay nhiều. Knees into your chest. This is called a tuck position. Đây là vị trí tuck, tức là chúng ta đưa hai cái gập hai cái đầu gối về gần thân người. When your knees come to the center, your chest comes to the center. So bring them both toward each other at the same time. Khi chúng ta đưa về phía trước như thế này, ở cái tư thế này gập vào ấy, là đầu gối của mình, đùi của mình nó sẽ đi tiến về phía phần ngực. This is an open close movement. So your legs and your chest go away from each other and then they come toward each other. Away from each other, toward each other. Ở động tác này chúng ta sẽ giống như là đang mở và đóng ấy. Thì ở cái tư thế mở thì tức là đầu gối và ngực sẽ xa nhau. Còn khi đóng tức là đầu gối và ngực sẽ đưa lại gần nhau. We do 3 sets of 10. Chúng ta sẽ làm 3 set và mỗi set sẽ làm 10 lần. Okay. Slowly open Mở, and close for 1. đóng. Move as much as you can. Mở ra càng xa càng tốt. Open and 3. Open and 4. So you're never laying down. Bạn sẽ không bao giờ nằm xuống dưới thảm đâu. Each time you pull your knees to your chest, pull your belly in. Mỗi lần mình gập vào, co vào như thế này thì mình sẽ cần phải siết cái cơ bụng lại. You have 2 more here. Last one. And then coming up and sit up for a moment. Chúng ta sẽ ngồi dậy để nghỉ một chút. You will feel that in your hip flexor muscles, but we're trying to make these muscles work more. So be very strong through the lower belly by sucking your belly in. Và chắc chắn bạn cũng sẽ thấy là cái phần cơ ở hông này nó rất là mỏi. Nhưng mà chúng ta đang muốn cái phần cơ bụng này hoạt động nhiều. Chính vì thế mà hãy chú ý trong thời gian tập mình sẽ luôn siết cái phần cơ bụng này lại. Second set. Set thứ 2. Open and close for 1. Sit up as tall as you can at the center for 2. Khi mình gập vào, đóng vào rì nhớ nhấc người cao. 4. 5. As you get stronger, lower down a little bit further. 6. Khi mình khỏe hơn rồi thì mình có thể hạ người xuống xa thêm chút nữa.
last two. And last one. Again, just drop your knees down for a moment. And take a couple of deep breaths. Hãy thở sâu. And then we have one more set. Chúng ta còn một set nữa. Hands back. Chuẩn bị. Open. And close one. Slow for two. So as the weeks progress, you'll do the same amount of movements, but you're going to be moving a little bit faster. At first, move slow with control. Thế sau khi mà chúng ta thể lực đã tốt hơn và các nhóm cơ này đã khỏe hơn rồi thì chúng ta có thể làm động tác nhanh hơn. Nhưng mà ban đầu thì hãy làm nó chậm và có sự kiểm soát. Good, two more. Last one. And then sit up. Good, okay. Next we have what's called a ball crunch, but for level 1 we're not using a ball. Động tác tiếp theo thì chúng ta sẽ có động tác gọi là ball crunch, tức là chúng ta sẽ đưa bóng ấy. Thế nhưng mà ở cái mức độ của các bạn hiện tại ở level 1 thì chúng ta sẽ không dùng đến bóng. And this is a combination of movements put together. So you have the same type of movement with the legs of the tuck up, and then you'll have the same type of movement with the arms as an abdominal curl. Đây là một cái động tác phối hợp giữa hai cái tương tự như hai cái động tác ghép lại với nhau, tức là phần thân dưới thì sẽ giống như là động tác này thì nó là một cái sự kết hợp giữa hai cái động tác. Ví dụ như là ở cái phần thân dưới thì nó sẽ giống như là phần thân dưới của động tác sit up, còn cái phần thân trên thì bạn di chuyển giống như là ở phần động tác gập bụng cơ bản. So the movement starts with your arms back alongside of your ears and your feet on the ground. Động tác này để bắt đầu thì chúng ta sẽ đặt chân gần với cả hông và đặt ở trên sàn và đưa hai tay ra phía sau. Lift your arms, your upper body, and your legs at the same time, and bring your hands to touch your shins. Và khi chúng ta đóng người lại thì chúng ta sẽ đưa hai tay và nhấc toàn bộ phần thân trên, đưa hai tay bám về phía chân và chân của mình cũng co lại. And then open your arms and legs back. Rồi mình lại mở ra. So we're going to do 2 sets of 10. Và chúng ta sẽ làm 2 set như vậy, mỗi set thì 10 lần. Okay. Keep the front of your ribs pulling down, keep your lower belly pulling in. We want this to be about the abdominal muscles and not so much your hip muscles. Và đặc biệt chú ý chúng ta đang tập cơ bụng, chính vì thế các bạn phải làm được một cái điều đó là cuộn xương cụt lại và đẩy toàn bộ cái phần thắt lưng dưới của mình phải chạm sàn và giữ cho cái phần lồng ngực của mình nó cũng hạ xuống chứ không phải là nhấc lên. Imagine you're holding a ball between your knees and squeeze in. Your knees won't touch, but imagine there's something there that you're squeezing into. Bạn sẽ không dùng bóng thì nhưng mà bạn vẫn phải cảm tưởng là mình đang kẹp một cái quả bóng ở giữa hai đùi. Okay, here we go. Lifting up for 1 and lower. Lift up for 2 and lower. Now as you squeeze your knees into the imaginary ball, you will be using your inner thighs as well. Khi bạn kẹp, cảm giác như đang kẹp cái gì đó giữa hai đùi này thì tức là cái đùi bên trong, cái cơ đùi bên trong của bạn đang phải làm việc. And as you do that, it helps you work deeper into the core muscles at the base of the pelvis. Và khi bạn làm cho cái phần cơ đùi trong của mình hoạt động như vậy thì cũng tức là bạn đang làm cho cái phần cơ lõi của bạn phía bên dưới cái sàn chậu của mình nó cũng đang được hoạt động. Last one here. And then lower down. Relax your arms. Nghỉ ở đây. Again, each time you lift up, you're trying to get high enough so that your shoulder blades are no longer touching the mat. That's our goal every time we do this type of abdominal curl. Và cũng tương tự như tất cả các cái bài tập liên quan đến gập bụng về phía trước thì chúng ta luôn phải mong muốn và hướng đến cái sự chú ý của mình làm sao để mình nhấc được toàn bộ cái phần bả vai lên khỏi mặt thẳng, nhấc cao nhất có thể. Second set, arms back, Set thứ hai. and then lifting up. And keep your legs parallel, but not touching this one. Giữ hai chân của mình song song không chạm lên nhé. And you're trying to reach down as far towards your ankles as you can. Và mình sẽ với hai tay của mình càng về phía sát cái mắt cá chân càng tốt.
the belly in each time you lift up. Mỗi lần mà mình nâng người lên như thế này thì phải rút cái phần rốn lại. And last one here. And then lower down. Okay, our last exercise is called flutter kicks. Động tác cuối cùng của chúng ta gọi là flutter kicks. And they're actually very, very hard. Và thực ra là cũng khá là khó. So we're going to do 3 sets of 30 seconds, and the position is similar to a hollow body. Và chúng ta sẽ làm là 3 set và cũng sẽ giữ. Và cái giữ này thì nó cũng khá là tương tự như giữ ở trong động tác hollow body. But for level 1, we're going to make it a bit easier and put our hands in that same position underneath the hips to stabilize the pelvis. Và để ở cái level 1 của các bạn thì chúng ta sẽ giữ cho hai tay của mình đặt ở bên dưới cái phần là xương ngồi ở bên dưới hông này để cho cố định cái phần hông. Lift your chest up, Nâng ngực lên, and then legs come out. giữ thẳng chân. Diagonal position, they can be bent if you need to or straight if you can. Bạn giữ được thẳng chân thì tốt, còn nếu không bạn có thể hơi gập cái đầu gối lại và chúng ta sẽ đá. Okay? So we do that for 30 seconds. Again, do not let your lower back lift up. You're using the wrong muscles and you'll probably hurt your back. Và luôn nhớ là chúng ta luôn phải cuộn cái xương cụt lại và giữ cho cái phần thắt lưng ấn chặt xuống dưới thảm. Let's go, set 1. Set 1. Just breathe slowly. Keep your belly pulling in Rút cái phần bụng của mình lại. and keep your legs up Nâng chân lên. to 45 degrees, or it can even be a little bit higher. It's really hard. Hoặc là cao hơn cũng được. 5, 4, 3, 2, 1. Breathe into your chest. Gập gối về ngực và thư giãn hít thở sâu. So they're tough. You will feel a burn. Với động tác này thì chắc chắn là mình sẽ cảm thấy nóng cái phần cơ lên. Take a deep breath in. Let your belly muscles relax as you inhale. Để cho toàn bộ cơ của mình được thư giãn. And then pull your navel in towards your spine as you exhale. Và khi mình thở ra thì để toàn bộ phần bụng của mình thả lỏng xuống, rút về gần xuống. Alright, second set. Set thứ 2. Let's go. Lifting up. Nâng người lên. Now, if you use your butt muscles, it will make it much, much easier. So tuck your tail, squeeze your butt. Và nếu như bạn biết cách sử dụng cái phần cơ bụng của mình thì động tác nó sẽ dễ dàng hơn. Nên hãy siết cơ bụng lại, cuộn cái xương cụt lại, siết cái phần mông lại. And keep going Tiếp tục. for 3, 2, and 1. Okay, this is no one's favorite movement, but it's very, very effective. That's why it's in the sequence. It will make the muscles strong quickly. So it's your last exercise and your last set. Động tác này thực ra cũng không phải là động tác tất cả mọi người đều mong muốn đâu, nhưng mà nó vô cùng hiệu quả, thế nên nó mới được. Okay, so stay strong for 30 more seconds. Rồi các bạn hãy cố gắng lên 30 giây nữa. Let's go, lifting up. And go. Just focus on creating a flat belly, stronger muscles around the center of your body, and better posture. Chúng ta đang tập trung để làm cái động tác làm sao cho cái phần cơ bụng của mình nó được khỏe lên và toàn bộ cái phần cơ lõi của mình nó được khỏe lên. Squeeze your belly, squeeze your butt, stay strong. Siết mông, siết bụng. And lower down. Okay. Now we move into the cool down, which is going to have some long hold stretches. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần kéo giãn, và trong cái phần kéo giãn này chúng ta sẽ làm các động tác mà mỗi động tác sẽ giữ trong một cái khoảng thời gian nhất định. This is designed to stretch the core muscles as well as stretch muscles that you will accidentally overuse when you're learning to use your core muscles properly. And that's muscles around the neck and muscles in the front of the hips.
Cái phần kéo giãn này thì chúng ta sẽ tập trung vào các cái động tác kéo giãn cái vùng cơ lõi và cơ bụng. Khi mà chúng ta tập ở trong bài tập này khá là nhiều. Ngoài ra cũng sẽ kéo giãn những cái vùng cơ mà chẳng may thông thường các bạn cũng sẽ dùng hơi bị nhiều quá. Bởi vì khi chúng ta mới bắt đầu học cái cách sử dụng về cơ bụng của mình ấy, ví dụ như là cái vùng cơ ở trước mặt hông này, hoặc là ở ngực hoặc ở cổ. To get a good deep quality stretch, then we're going to hold each of the stretches for 60 seconds. So stay in the position and I'll give you some cues how to make the stretch even better. Và để làm cho cái động tác kéo giãn nó được hiệu quả và chất lượng thì tất cả chúng ta sẽ cùng làm động tác kéo giãn đấy trong một khoảng thời gian khá lâu, tức là mỗi động tác sẽ khoảng 1 phút. Và trong cái thời gian đấy thì các bạn hãy giữ động tác, và trong lúc đó tôi sẽ đưa ra các cái hướng dẫn để làm sao mình có thể đạt nó hiệu quả hơn nữa. So we're going to start in Sphinx position, which is on your belly. Chúng ta sẽ bắt đầu với động tác Sphinx, tức là có tên gọi là động tác nhân sư đấy. Mình sẽ nằm úp xuống. Come onto your elbows. Và nâng người cái phần thân trên lên bằng cách là đặt cái khuỷu tay xuống dưới thẳng. Hands press flat into the mat. Thẳng tay thẳng về trước và toàn bộ hai bàn tay xoay rộng. Your elbows underneath your shoulder. Khuỷu tay của mình sẽ ngay ở phía dưới vai. And then feel like you're pulling your arms backward and pulling your chest forward. Và cái cảm giác của mình ở đây như là mình đang kéo cái khuỷu tay về phía chân, còn đưa cái phần ngực của mình hướng về phía trước. And you'll stretch the front of your hips and the abdominal muscles. And if you pull your shoulder blades closer together, you'll stretch the front of your shoulders as well. Khi mình làm được cái hướng chuyển động như vừa rồi thì mình sẽ đang kéo giãn được cái phần cơ bụng phía trước cũng như là phần mặt trước của hông. Còn nếu như bạn làm thêm một điều nữa, đó là khép hai bả vai lại thì bạn cũng sẽ kéo giãn thêm được ở cái phần cơ ở phía trước ngực. Okay, now lower down. Bây giờ hạ xuống. We come into an inverted V position, a shape like a downward dog. Chúng ta chuyển sang động tác chữ V ngược, còn gọi là động tác trò úp mặt. But bend your knees. So purposely bend your knees. It's not a straight leg position. We're not trying to stretch the legs here. We're trying to decompress your spine. Ở đây thì chúng ta sẽ hơi gập đầu gối lại một cách có chủ đích, chứ không phải là giữ cho hai chân thẳng đâu. Mình sẽ hơi gập hai đầu gối lại, bởi vì chúng ta không muốn kéo giãn cái chân, mà chúng ta đang muốn kéo giãn cái phần cột sống và giải lấy cho cột sống. Relax your neck and shoulders. You can check that just by turning your head a little left and right. Giữ cho cổ của mình và đầu của mình được hoàn toàn thả lỏng. Mình có thể kiểm tra cái điều này bằng cách là hơi lắc lư nhẹ cái đầu. Lift your tail up into the air. Nhấc cái hông của mình chĩa lên trên trần. But also use your legs to pull you backward towards the back of the mat. Nhưng mà đồng thời cũng dùng cái phần cơ chân để kéo cho cái chân của mình phía thẳng. Okay, now walk your feet up towards your hands. Đi bộ hai chân về phía hai tay. And then you come into a standing forward bend. Và bây giờ mình sẽ làm động tác đứng và dậm trước. Your legs do not need to be straight. You can have your legs as bent as you need to get your fingertips down to the ground. Again, it's not about stretching the legs. This is about stretching your back and spine. Ở đây thì nếu như cái chân của bạn nó không thẳng được thì bạn hoàn toàn có thể gập hai đầu gối, bởi vì mình cũng không phải động tác này để nhằm vào kéo giãn lưng, kéo giãn chân, mà mình đang muốn toàn bộ cái phần lưng và hông được kéo giãn. In fact, if you like to extend your knees, then definitely bend your knees. Đặc biệt là các bạn có một cái lỗi về việc là khóa khớp và cái đầu gối của mình bị tăng võng ấy, thì mình lại càng phải hơi gập hai cái đầu gối lại. Feet are straight. Giữ hai chân, hai cái bàn chân của mình thẳng. Make sure that you're lifting up through the arch of your foot, no flat feet here. Và hãy nhìn cái hai bàn chân của mình và điều chỉnh để làm sao cho cái lòng bàn chân của mình được nhấc lên ở phía giữa, có một cái vòm ở giữa hai chân chứ không phải là bàn chân bẻ. Okay, now come down onto your knees. Bây giờ mình sẽ quỳ xuống. And we're going to do a stretch for your shoulders Và bây giờ mình sẽ kéo giãn lưng, and the side of your neck.
vai và cổ. So take your left ear to your left shoulder, take your right hand to the side. Nghiêng đầu sang bên trái và tay phải hướng về bên phải. And again, 60 seconds on each side. 60 giây mỗi bên. These are muscles that are often very tight just from life, and especially if you work at a computer or you use your phone a lot or you carry small children, then these muscles will be overworked and very tense. So important to stretch them anyway. Đây là cái vùng cơ ở cổ mà hầu hết tất cả mọi người hiện nay đều bị căng cứng, nhất là những người ngồi văn phòng nhiều, ngồi máy tính nhiều, xem điện thoại nhiều và những người hay phải bế con nhỏ thì thông thường là rất hay bị căng cứng về cái phần này. If you want to make it a little bit stronger stretch, then take your left hand to the right ear. You can pull your hands away from each other. Nếu bạn muốn cái phần kéo giãn này nó được mạnh mẽ hơn nữa thì mình có thể dùng tay trái nhấc lên và kéo nhẹ cái phần đầu của mình xuống. And change. Đổi bên. Other side, right ear to your right shoulder. Nghiêng đầu sang bên phải. Left hand to the side. Nhấc tay trái lên. Make sure that you're not lifting the shoulder up around the ear. So keep both of your shoulders pushing. Rồi ạ. Okay. And other side. Và chúng ta đổi bên. Bring your right ear to your right shoulder. Đưa tay phải về phía vai phải. And then left hand to the side. Nhấc tay trái sang bên. And make sure when you bring your ear down to your shoulder, you don't also lift your shoulder up to your ear. Ở đây mình không muốn nâng vai lên, mà mình chỉ muốn hạ vai xuống và đưa cái tay về phía vai. Feel like both of your shoulders are pulling down. Cả hai vai đều hạ xuống. And that's a good habit to get into anyway, so that you're not always hunching your shoulders up. Và đây cũng là một thói quen tốt bạn cần có, chứ không phải là mình thường xuyên mình co hay là dùng vai lên. And here you can make it a little bit stronger by bringing your hand to your head. Và tiếp tục bạn vẫn có thể làm cho nó kéo giãn hơn nữa bằng cách đưa tay phải lên và kéo phần xuống một chút. And gently pull your hands away from each other. Và mình cảm giác như đang kéo cái phần đầu của mình tách xa về phía còn lại ngược với cả tay. And back to the center. Now we'll do a stretch for the front and the back of the hips. Và bây giờ chúng ta sẽ làm động tác để kéo giãn phần trước của mặt hông. Starting with the run and stretch, and then moving into a lunge with the hip flexor stretch. Chúng ta sẽ làm động tác run and stretch và rồi chuyển sang lunge. And then we'll go into a pigeon. So we'll do all of those three on one side, and then all of those three on the other. Và rồi đến động tác bú ve, tức là chúng ta sẽ làm cả ba cái động tác đấy ở một bên trước, sau đấy mới đổi bên. So you can start with your right foot forward. Chân phải trước. And a basic stretch for the back of your knee and hip and lower back. Chúng ta kéo giãn cơ bản cho cái phần mặt sau của chân cũng như là hông. If you want a stronger stretch, then flex your ankle more and pull your toes back towards your knee. Muốn kéo giãn hơn nữa thì chúng ta gập cái phần cổ chân nhiều hơn, đưa các ngón chân hướng về phía thân mình nhiều hơn. And if you make your spine more straight, or the feeling like it's more flat, that will stretch the back of your hip more as well. Và nếu như bạn muốn kéo giãn nữa thì bạn cũng có thể cảm giác như là đang giữ cho cái lưng của mình nó được thẳng ra. If your hands don't reach the ground, then you can put something underneath them. Nếu như tay của bạn không chạm được đến thẳng thì bạn có thể đỡ một cái gì đó thôi. Okay. Next, bring your front knee forward, coming into a low lunge position. Chúng ta đưa hông về phía trước và về phía lunge. Bend your back leg and hold your foot. Gập cái chân ở phía đằng sau và dùng tay còn lại mình sẽ kéo cái chân hướng về phía mông. So it will be opposite hand to foot. In this case, you're lifting your left foot and you're holding with your right hand. Tay và chân sẽ là ngược nhau. Nếu như bạn gập đang ở đây là chúng ta gập
much as you can and stretch the front of your hip. Và có hai điều cần lưu ý ở đây là chúng ta sẽ đẩy cái phần, chúng ta sẽ đưa cái phần chân sát về phía hông và hạ hông xuống. And you'll get more stretch if you push your pelvis down towards the ground at the same time. Và chúng ta sẽ kéo giãn được nhiều hơn nữa nếu như chúng ta hạ cái phần hông xuống, hướng về phía thẳng sau lưng. Now we come into pigeon. Just move your right foot across to the left side of the mat and drop your knee down. Và bây giờ chúng ta chỉ đến tư thế chim bồ câu. And you come forward onto your elbows or lay all the way down. Và hạ người xuống trên khuỷu tay. Relax the neck, head, top of your shoulders completely. Thư giãn hoàn toàn từ cổ, và đầu và vai. And the back leg stays straight with the knee and the top of your foot pushing into the mat. Cái chân ở phía sau được kéo dài và toàn bộ cái mu bàn chân cũng như là đầu gối nó đang tì xuống dưới thảm. And the bent leg, make sure that that knee goes outward to the side. Và cái phần chân gập ở phía trước thì phải để ý cái đầu gối là trước ra phía bên ngoài. As you stay for a little bit longer, you might feel like you could go down a little bit more. Và khi càng làm lâu thì chúng ta càng có cảm giác có thể hạ hông xuống thêm một chút nữa. And then come back up. Cho đến lúc up. And then we do the same 3 movements on the second side. Chúng ta lặp lại các động tác vừa rồi ở bên còn lại. Left leg forward. Đưa chân trái về phía trước. Giữ thẳng chân trái. Strong stretch if you flex your ankle, pull your toes all the way back towards the knee. Kéo cái ngón chân hướng về phía thân người. Check the back leg and make sure that your hip is on top of the knee, so the bone is vertical. Ta kiểm tra là cái phần hông ở phía sau này nó thẳng ngay ở bên trên của đầu gối. Again, relax your neck and your shoulders. Và tiếp tục chú ý là thư giãn vùng cổ và vai. And slow deep breaths in all of your stretches. Hít thở sâu và chậm rãi trong toàn bộ các tư thế kéo giãn. You need to bend your knee a little bit. You can bend your knee. It will still stretch the muscles. Nếu mà bạn thấy căng quá, bạn vẫn có thể hơi gập cái đầu gối ở chân phía trước được. Nó vẫn kéo giãn thành cho mình. And then coming into the lunge with the hip flexor stretch. Chuyển về lunge. Gập chân phía sau lại. Và dùng cái tay bên trái nắm lấy chân bên phải. Bend your back leg as much as you can, bringing your heel close to your butt. Đưa cái phần gót chân ở phía sau sát về mông. And then keep that, but push your pelvis forward and down. Và vẫn giữ như vậy, hạ cái phần hông xuống với thẳng. So a lot of the abdominal exercises, we do use the muscles at the front of your legs as well. So we want to stretch those at the end of each core workout. Và rất nhiều các bài tập cơ bụng của chúng ta cũng dùng rất nhiều cái nhóm cơ hông ở phía mặt trước của hông. Chính vì thế chúng ta sẽ cần phải kéo giãn cái nhóm cơ này. This one's usually very uncomfortable for people. Và thường thì mọi người sẽ cảm thấy kéo giãn cái vùng cơ này là rất là hơi khó chịu. Okay, and now get out. And pigeon, slide your foot across to the opposite hand, bring your knee down. Tư thế của câu. And then coming forward. Your knee will point outside of your hip. And bring your hip down to the mat. Next is a seated twist. Động tác tiếp theo là ngồi vặn xoắn. Sitting with the legs crossed, right hand to your left knee, left hand behind you. Turn to look over your shoulder. Mình vặn người sang bên trái, tay trái đặt ở phía sau, tay phải thì đặt vào đầu gối trái. Giữ cho cuộc sống của mình thẳng và xoay người phía sau.
other side. Và chuyển bên. And then come back to the center. Yes, sir. Okay, last is a seated straddle position. Các kéo giãn cuối. Start sitting up. Mình sẽ đưa hai chân mở rộng và ngồi And thẳng. you can bend your knees if you need to. Ta có thể hơi gật đầu gối lại nếu như mình cần. Keep your spine straight Giữ cho lưng thẳng. and then work your hands forward. Và mình hạ dần người xuống và đi hai tay về phía trước. And just go as far forward as you can with your spine as straight as you can. Và mình sẽ cứ tiếp tục như vậy đến khi mà mình cảm thấy vẫn giữ được cho cái lưng của mình thẳng. So it doesn't matter how far forward you go, try to keep your spine more straight. Không quan trọng là bạn có thể hạ về phía trước được bao xa, mà quan trọng là mình phải giữ được cái lưng của mình thẳng. And you're finished. Và bài tập của chúng ta đã là kết thúc.